Okay, welcome to another video by Johnny, and this is Unit 7, Present Perfect Tense in my book English Grammar G1. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. Trong video này mình sẽ làm bài số 7, Present Perfect Tense, những thì hiện tại hoàn thành trong cuốn sách English Grammar của G1 của mình viết. Okay, so class 3 students from my class of IELTS 41. Ba bạn hôm nay sẽ học bài này luôn. Okay, let's do Unit 7. So we have present. So we have present perfect simple. And we have present perfect continuous. Thì hiện tại hoàn thành đơn lẻ, đơn hay là present perfect continuous. We have thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn. Okay, and then let's do a context listening. Chúng ta nghe ngữ cảnh nè. You are going to hear two chemistry students talking about an experiment. Các bạn sẽ nghe hai cái người sinh viên học sinh học môn hóa nói về một cái thí nghiệm, an experiment. An experiment, thí nghiệm. But people often confuse it with the word experience. Experience means trải nghiệm hoặc kinh nghiệm. Nếu mà đếm được thì là trải nghiệm. But experience mà danh từ không đếm được thì nó chính là kinh nghiệm. Trải nghiệm và kinh nghiệm. So experience and experiment are different. Hai từ khác nhau nha các bạn. This task is meant to annoy people who doesn't like chemistry. Cái bài này, tác vụ này nó dành để mà ý nghĩa để mà gây bực mình cho những bạn mà không thích môn hóa. But don't worry, you don't even need to know chemistry in order to do this listening test. Các bạn không cần phải biết môn hóa luôn để mà có thể làm cái bài nghe này. Don't worry about it. Now, before you listen, put the following activities in the order which you think would best represent. To represent, những âm đầu nha. Represent. To represent something or someone, đại diện cho cái gì đó. To represent someone or something, đại diện cho cái gì đó hoặc ai đó. To represent. Which one do you think would best represent when a student has a practical class in a science laboratory? A practical class, lớp thực hành. In a science laboratory, a science lab, một phòng thí nghiệm khoa học. Các bạn nghĩ những trật tự này nó theo cái trật tự nào, những cái hoạt động này theo cái trật tự nào mà là nó đại diện tốt nhất khi mà một người sinh viên học sinh có một cái lớp học thực hành ở một cái phòng thí nghiệm khoa học. So A, identify ions in the sample. To identify something or someone means xác nhận, nhân thân, danh tính, ai đó hoặc cái gì đó. To identify ions in the sample, xác định ra được những cái ion bên trong cái mẫu thử, sample. So the word sample, mẫu thử. B, pass a short test. Pass qua đậu một cái bài kiểm tra ngắn, a short test. C, complete the list of exercises. Hoàn thành những cái một cái danh sách những cái bài tập. D, listen to the explanation of the professor. Nghe cái sự giải thích của ông giáo sư. E, read the experiment outline. So the outline means dàn bài, dàn ý. Read the experiment outline, coi cái dàn ý chung của cái thí nghiệm. F, pick a random sample. Chọn một cái mẫu thử ngẫu nhiên. Pick a random sample. Chọn một mẫu thử ngẫu nhiên. And G, report to the professor. To report
means báo cáo cho ai đó, báo cáo cho ông giáo sư. So let's put the following activities in the order which you think would be best represent when a student has a practical class in science laboratory. Các bạn thử đi làm xem nó ra cái trật tự nào. So which one's first, which one's last? Okay, you have a minute. Cho 1 phút các bạn. Okay, class. So which one do you think is the first step that a student should do? Bước đầu tiên là gì các bạn đoán xem? E. Read the experiment outline. Experiment outline. Which one? What else then? Sau cái đó là gì nhỉ? Which one? Listen to the explanation of the professor. Yes. What's the next one then? Remember, before you go into the lab, you have to pass a test, because a lot of people they go to the lab and they do not prepare anything, they do not know anything. Nhiều người đến phòng lab á, mà không biết gì luôn á, cho nên là mấy ông giáo mới phải cho một cái short test để mà loại ra bạn nào không chịu học trước. So some professor they make a short test, so the student must pass it in order to continue with the experiment. Okay, but anyway, let's listen to a conversation and write the letter A to G in the correct order in boxes 1 to 6 on a flow chart. Yes, one of the letter will not be used. Có 7 bước nhưng mà chỉ có 6 cái trong cuộc đàm thoại này thôi. Thì tất nhiên là nó sẽ có một cái bước nào đó không được sử dụng. Các bạn phải điền cái trật tự đúng khi các bạn nghe. Okay, and then you have audio file 7A. Listen in a conversation and fill in the gaps. Chúng ta có cuộc đàm thoại sau đây, các bạn phải điền vào đúng cái chỗ này thôi. Just have a read please. Các bạn đọc đi. Just have a read. Okay, let's do it now. Nghe và điền vào các bước các bạn, xong rồi điền vào mấy chỗ này cho đúng nè. Okay, try to do 1.2 and 1.3 at the same time. Okay, let me share sound, stereo, 7A. You are going to hear 2 chemistry students, Jill and Joe, talking about their experiment. Hey Joe, we have about 5 minutes before we can go into the lab. Let's discuss about the experiment. Have you done all the exercises that Professor Blacksmith asked us to do? I did. Last week he said that students couldn't enter the lab unless they had completed all of the exercises. The rules are really strict, but I understand why. Last year, some students came into the lab without knowing what they had to do, and then they contaminated the stock solutions and messed up everybody's experiments in the process. Yeah, I heard about that incident. The professor was really furious about it. He gave those students a failing grade on the spot. Anyway, I read the experiment outline for today after I finished the exercises. It seems that we will have to identify the positive ions, cations, today. Yeah, sodium, potassium, calcium, magnesium, iron 2, iron 3, nickel, cobalt, copper 2, lead 2, and silver. They are all the ions we could possibly identify in our random samples today. Yeah, but luckily, the professor said that there would be only 2 ions present in each sample. So we just have to follow the steps to identify the ions in our own samples, but we need to listen carefully to the lesson and explanations of the professor too to get everything correct. Yeah, but right now we have to pass this short test before we can begin. Did you study hard for it? I've been spending the whole morning reviewing the interactions of the ions. Yes, I studied too, but I'm still worried. What would happen to the sample if one colored ion like copper 2 hindered the color of the other ion in the sample? Oh, you mean, what if copper 2 and nickel 2 were together? I hadn't thought of that. Wow, nickel 2 has a bright green color while copper 2 has a blue to green color. So it would be impossible to tell whether color mixing would occur or not. But I asked a few upper year students yesterday and they said that it's not that hard. Oh okay, I feel a bit more confident now. Let's go inside. You are going to hear Joe
talking about their experiment. Hey Joe, we have about 5 minutes before we can go into the lab. Let's discuss about the experiment. Have you done all the exercises that Professor Blacksmith asked us to do? I did. Last week he said that students couldn't enter the lab unless they had completed all of the exercises. The rules are really strict, but I understand why. Last year, some students came into the lab without knowing what they had to do, and then they contaminated the stock solutions and messed up everybody's experiments in the process. You are going to hear two chemistry students, Jill and Joe, talking about their experiment. Hey Joe, we have about 5 minutes before we can go into the lab. Let's discuss about the experiment. Have you done all the exercises that Professor Blacksmith asked us to do? I did. Last week he said that students couldn't enter the lab unless they had completed all of the exercises. The rules are really strict, but I understand why. Last year, some students came into the lab without knowing what they had to do, and then they contaminated the stock solutions and messed up everybody's experiments in the process. Yeah, I heard about that incident. You are going to hear two chemistry students, Jill and Joe, talking about their experiment. Hey Joe, we have about 5 minutes before we can go into the lab. Let's discuss about the experiment. Have you done all the exercises that Professor Blacksmith asked us to do? I did. Last week he said that students couldn't enter the lab unless they had completed all of the exercises. The rules are really strict, but I understand why. Last year, some students came into the lab without knowing what they had to do, and then they contaminated the stock solutions and messed up everybody's experiments in the process. Yeah, I heard about that incident. The professor was really furious about it. He gave those students a failing grade on the spot. Anyway, I read the experiment outline for today after I finished the exercises. It seems that we will have to identify the positive ions, cations, today. Yeah, sodium, potassium, calcium, magnesium, iron 2, iron 3, nickel, cobalt, copper 2, lead 2, and silver. They are all the ions we could possibly identify in our random samples today. Yeah, but luckily, the professor said that there would be only 2 ions present in each sample. So we just have to follow the steps to identify the ions in our own samples, but we need to listen carefully to the lesson and explanations of the professor too to get everything correct. Yeah, but right now we have to pass this short test before we can begin. Did you study hard for it? I've been spending the whole morning reviewing the interactions of the ions. Yes, I studied too, but I'm still worried. What would happen to the sample if one colored ion like copper 2 hindered the color of the other ion in the sample? Oh, you mean, what if copper 2 and nickel 2 were together? I hadn't thought of that. Wow, nickel 2 has a bright green color while copper 2 has a blue to green color. So it would be impossible to tell whether color mixing would occur or not. But I asked a few upper year students yesterday and they said that it's not that hard. Oh okay, I feel a bit more confident now. Let's go inside. You are going to hear two chemistry students, Jill and Joe, talking about their experiment. Hey Joe, we have about 5 minutes before we can go into the lab. Let's discuss about the experiment. Have you done all the exercises that Professor Blacksmith asked us to do? I did.
Last week he said that students couldn't enter the lab unless they had completed all of the exercises. The rules are really strict, but I understand why. Last year, some students came into the lab without knowing what they had to do, and then they contaminated the stock solutions and messed up everybody's experiments in the process. Yeah, I heard about that incident. The professor was really furious about it. He gave those students a failing grade on the spot. Anyway, I read the experiment outline for today after I finished the exercises. It seems that we will have to identify the positive ions, cations, today. Yeah, sodium, potassium, calcium, magnesium, iron 2, iron 3, nickel, cobalt, copper 2, lead 2, and silver. They are all the ions we could possibly identify in our random samples today. Yeah, but luckily, the professor said that there would be only 2 ions present in each sample. So we just have to follow the steps to identify the ions in our own samples, but we need to listen carefully to the lesson and explanations of the professor too to get everything correct. Yeah, but right now we have to pass this short test before we can begin. Did you study hard for it? I've been spending the whole morning reviewing the interactions of the ions. Yes, I studied too, but I'm still worried. What would happen to the sample if one colored ion like copper 2 hindered the color of the other ion in the sample? Oh, you mean, what if copper 2 and nickel 2 were together? I hadn't thought of that. Wow, nickel 2 has a bright green color while copper 2 has a blue to green color. So it would be impossible to tell whether color mixing would occur or not. But I asked a few upper year students yesterday and they said that it's not that hard. Oh, okay, I feel a bit more confident now. Let's go inside. You are going Làm được cái trật tự chưa? Have you been able to do the order? Which one first then? Say again? Có làm được một chút thôi. Okay, good. But look at this one. So this is the order. First is C, E, and B. So first you have to complete a list of exercises. Phải làm xong bài tập đã. Complete the list of exercises. E is read the experiment outline. Sau đó là phải đọc cái dàn bài thí nghiệm. And B, pass a short test. And you have to, và phải đậu cái bài kiểm tra ngắn đó đã. And then you can D, F, and A, and then you can listen to the explanation of professor. That's when you enter the lab already. Đậu xong cái bài này rồi, short test rồi mới được làm lab, thì lúc đó mới có thể nghe giải thích của ông giáo sư được. You have to pass a short test first before you go into the lab and listen to the explanation of the professor. And then what else? What next? D, F, and then A. So pick a random sample and then you identify the ions in the sample. Sau đó, sau khi nghe giáo sư giải thích xong rồi mới chọn một cái mẫu ngẫu nhiên và mới xác định cái ion có trong cái mẫu thử đó. Okay. So for 1.3, Jill, it's have you done all the exercises that Professor Blacksmith asked us to do? So number 2, it's asked. Number 1 is have you done? Last year, some students came into the lab without knowing what they had to do. Câu số 1 là have you done? Chị đã làm tất cả những bài tập mà ông giáo sư Blacksmith đã yêu cầu chúng ta làm chưa? Last year, some students came into the lab without knowing what they had to do. Năm ngoái một số sinh viên học sinh đi vào phòng lab mà không biết được họ phải làm cái gì. So number 5, 6, it's have just read and finished. Anyway, I have just read. So read. I have just read the experiment outline for today.
after I finished the exercises. Tức là sau khi tôi hoàn thành xong những bài tập thì tôi vừa mới đọc cái experiment outline. Tức là sao? Phải làm xong bài tập rồi mới được cái outline được. Đó các bạn nhớ không? Đó là lý do tại sao phải chọn cái nào trước. So he has to finish the exercises first and then he read the experiment outline. Anyway, I have read. Tôi vừa mới đọc xong. Tôi đã đọc xong the experiment outline for today after I read the exercises. Số 7. Number 7 is have been spending. I have been spending the whole morning reviewing the interactions of the ions. Tôi đã và đang dành cả cái buổi sáng. Have been spending, đã và đang dành cả buổi sáng coi lại cái tương tác của những ions. So inter means between two things. Giữa hai cái gì đó là inter. Interact, tương tác. So to interact. To interact with something. To interact with something. Okay, tương tác của những cái ions. Number 8 and 9 is asked and said. So, number 8. I asked a few upper year students yesterday and they said that it's not that hard. Mấy bạn này hồi nãy nói về cái vụ mà lỡ đâu cái ion này nó ẩn đi cái màu của ion khác thì sao? Trong cái mẫu thử thì bạn này mới nói là tôi hỏi, I asked một vài cái sinh viên ở năm trên, upper year students. So upper year students, những sinh viên năm trên ngày hôm qua, và họ nói rằng là nó không có khó mức như vậy đâu. It's not that hard. Okay, now please look at your answers to exercise 1.3. Which sentences describe or show? Nhìn vào những cái câu ở 1.3 này các bạn. Cái câu nào nó miêu tả hoặc nó show ra được? A. Something that only happened recently. Cái gì mà nó vừa mới xảy ra gần đây. Okay, which one only happened recently? Câu số 1. It's number 1, right? Yeah. Have you read all the exercises that Professor Blacksmith asked us to do? Nó có câu số 1, yes. What else then? Vừa xảy ra. Something that just happened. 3. Only happened recently. 3. No, it was last year, so it doesn't happen recently. Năm ngoái lần mà, số 3 đâu phải. So the answer is simple. Sentence 3, I have just read. Tôi vừa mới đọc được. Đó là hành động vừa mới xảy ra. That is, they use present perfect simple tense. Họ dùng thì hiện tại hoàn thành đơn ở đây. Number 3. It's no here. Anyway, số 5 á. Anyway, I have just read the experiment outline. Đó, tôi vừa mới đọc cái dàn bài của cái thí nghiệm. Cái hành động đó nó vừa mới diễn ra. That action just happened. Something that occurred at some time before now or occurred in the past, but we do not know when. Cái gì đó nó đã diễn ra ở một cái thời điểm nào đó trước cái bây giờ, tức là nó diễn ra trong quá khứ, nhưng mà chúng ta không biết được là lúc nào. Try it. You sure it's number 2? Yes. We don't know exactly when it is. The answer is sentence 1, have you done, and sentence 3, have done. So if you look at this one, câu số 1 nè, have you done all the exercises? Anh chị có làm hết mấy bài tập chưa? Tức là làm hết ở lúc nào đó trong quá khứ rồi không biết được. So it means that done all the exercises somewhere, sometime in the past, but we do not know when. And well, which number? And then number 3, have done. Sentence number 3, have done. Wait, where's that? Cái số mấy là have done ta? Which one is have done? Moment. So number 3, I have done. Okay, I think there's a problem here.
Have done hả? Anyway, let's move on now. What is an action plus the length of time it had been going on? Câu nào nói là một hành động cộng với cái khoảng thời gian nó đã và đang diễn ra. Một hành động cộng một cái khoảng thời gian nó đã và đang diễn ra. Try it. It's sentence 2. Okay. Cái là cái nguyên câu số 2. Whole sentence 2. Last year, Yeah. some students came to the lab without knowing what they had to do. No. You misunderstood. Em hiểu lầm rồi. Cái này là cái mốc thời gian last year thôi. This is a point in time. The question is the length of time, một khoảng thời gian nó đã đang diễn ra. So, the action is still going on. Cái hành động nó vẫn đang diễn ra nha. Chứ nó chưa kết thúc đâu. So it means that the action has not finished yet. Something that has been going on. The answer is sentence 4. Have been spending. Cái câu số 4 này nè. I have been spending the whole morning. Cái the whole morning chính là cái khoảng thời gian đó là length of time á. This is the whole morning, is the length of time. Tôi đã và đang dành nguyên cả buổi sáng. I have been spending the whole morning. So that action is still going on. Cái hoạt động đó nó vẫn còn đang diễn ra. Nó bắt nguồn từ quá khứ và nó vẫn còn đang diễn ra. That action happened in the past and it's still going on, you know. And they use present perfect continuous. Họ dùng thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn ở đây. Okay, so which one is something that occurred in a stated time in the past? Một cái gì đó mà nó diễn ra ở một thời điểm nêu trước trong quá khứ thì mới là cái câu số 2, came, had nè. Số 5 là asked and said nè. So it's sentence 5 and 2. Sentence 2, last year some students came into the lab without knowing what they had to do. And sentence 5, I asked a few upper year students yesterday and they said that it's not that hard. Đó là những hành động đơn lẻ và có mốc thời gian quá khứ. Those are simple, completed actions in the past. And there's a stated time in the past, right? Có thời gian nêu trước luôn, đó chính là gì? Last year. And then yesterday. You see? Okay, and which tense they use? They use past simple tense. Họ dùng quá khứ đơn để nói điều đó. Okay, let's do grammar now, class. So, when we want to show a connection or a link between the present and the past, then we use the present perfect tenses. Khi mà chúng ta muốn chỉ được một cái mối liên hệ hay liên kết giữa cái hiện tại và cái quá khứ, thì chúng ta sử dụng những thì hiện tại hoàn thành nha các bạn. Còn chừng nào mà nó kết thúc trong quá khứ rồi, không liên quan đến hiện tại nữa, thì dùng quá khứ. So, if the action finished already, it has nothing to do with the present. It has nothing to do with the present. Then you use past tense. It has nothing to do with. Chẳng còn liên quan gì tới. If it has nothing to do with the present, then you use past tense. Nếu không còn liên quan đến hiện tại thì mình mới dùng past tense thôi. Còn bây giờ nó còn liên quan nha. It still has something to do with. It still has something to do with the present. And we want to show a connection between the present and the past. Nó vẫn còn dính dáng đến hiện tại và nó còn dính dáng quá khứ luôn. Thì có cái mối liên hệ đó thì mình mới dùng hiện tại hoàn thành nha mọi người. Now let's use present perfect simple here. Mer, please, can you read it? Miss Mer? Positive sentence. Number 1, present perfect simple. Perfect. Những âm đầu. Perfect. Present perfect simple. Present perfect simple. Positive have or has. Past participle. Participle. Past participle. Participle. I've written it down. I've written it down. Negative have or has not. Negative sentence. Negative sentence.
Negative sentence. Have or has not. Plus past participle. I haven't written it down. Questions. Question sentence. Have or has a. Plus past participle. Past participle. Have you written it down? Have you written it down? We use the present perfect simple. Number 1, to talk about a time period that is not finished. For example, tonight, today, this week. This week, y kéo dài. This week. This I've week. recycled the papers this afternoon. I've recycled the papers this afternoon. It is still afternoon. It is still afternoon. It's still afternoon. I've paid for Mr. Jones. Mr. Jones. Mr. John. Mr. Nó có Jones. Z đâu, không Z đâu. It's not a Z. It's not a Z sound. It's a J. Mr. Jones. John's lesson today is still today. Number 2, to show that something occurs at some point. Occur, nhớ âm 2 nha. Occurs. Something occurred at some point in the past. Occur. Occur. To occur. To show that something occurred at some point. Okay. Đầu tiên này đã. Now let's do present perfect simple. Thì chúng ta sử dụng thì hiện tại hoàn thành đơn. Thứ nhất là để nói về một cái khoảng thời gian nhưng mà nó chưa có hoàn thành đâu. Ví dụ như mới còn hôm nay, tối nay, tuần này. Tức là tuần này vẫn chưa hoàn thành. So this week is not finished yet. Hôm nay thì vẫn còn hôm nay. If it's today, it's not finished yet. It's still today. Nếu vẫn tối nay thì nó vẫn là tối nay, nó chưa hoàn thành. Ví dụ tôi mới recycle, tôi vừa mới tái chế những cái tờ báo vào trưa chiều nay. Trưa chiều nay thì vẫn còn đang trưa chiều nay. So it's still afternoon. It's still today afternoon. So it's not finished yet. And this action happened in the past, but it's still affecting the present right now. Hành động này nó diễn ra trong quá khứ và nó vẫn còn đang ảnh hưởng đến cái hiện tại bây giờ. I have paid for Mr. John's lessons today. Tôi đã trả tiền cho những bài học của ông John ngày hôm nay. Thì hôm nay thì vẫn còn là hôm nay thôi. It's still today. Still has something to do with the present. Nó vẫn còn có gì đó để mà liên quan đến cái hiện tại. It still has something to do with the present. Nó vẫn còn cái gì đó liên quan đến hiện tại. Okay, number 2, Nghiêm please. To show that something occurred. To show that something occurred. To show that something occurred. To at show some point in the that past. something occurred at some point in the past, which affects the present. affects the present. We don't state when it happened. He has collected a lot of strawberries. At some point before now, but we don't know when. And he will use these strawberries to make smoothies. The following time expressions are often used. Expressions are often used. Expressions are often used. Ever, never, before, still, so far, up to now.
That's the biggest banana I've ever seen. ever seen at any point before now. Point. At any point. Any point before now. Any point before now. All right. And then I have never been on an airplane before. Còn khúc này nữa. I've never been on an airplane before. I've never been on an airplane before. At any point before now. Warning. If we state when something occurred, we must use the simple past. Simple past. Simple past. Bồ là sao em? Bờ với p khác nhau mà. B and p is different. We must use the simple past. Simple past. They ate all the cookies last week. They ate all of the cookies last All kéo dài. They ate all of the cookies. All of the cookies last week. All of the cookies last week. Week y kéo dài luôn. Week. Last week hai chữ e nè. Last Y kéo dài nè. week. They ate all of the cookies last week. They ate all of the cookies last week. Cookies. They ate all of the cookies last week. They ate all of the cookies last week. Alright. Bây giờ cái cách sử dụng thứ hai của cái thì hiện tại hoàn thành đó là gì? Nó để show ra cái gì đó mà nó diễn ra ở một cái thời điểm nào đó trong quá khứ. Nhưng mà nó lại ảnh hưởng đến cái hiện tại nha. Cái gì đó nó diễn ra ở một thời điểm nào trong quá khứ mình không cần biết. Nhưng mà nó có ảnh hưởng đến hiện tại. Chúng ta không có nêu ra được khi nào nó diễn ra. Nó mơ hồ, nó không biết chút nào. Không biết là diễn ra lúc nào đâu. Ví dụ anh ta đã gom được rất là nhiều cái, anh ta đã thu nhặt, đã gom được rất là nhiều trái dâu, đi nhặt được rất nhiều trái dâu. Anh ta đã nhặt được rất nhiều trái dâu. Tức là chúng ta biết được là anh đã nhặt xong rồi ở một thời điểm nào đó trước với bây giờ. Nhưng mà chúng ta không biết được rõ ràng là lúc nào thôi. Và tại sao nó ảnh hưởng đến hiện tại nè? Là anh ta sẽ sử dụng những cái trái dâu này bây giờ để mà xay nó diễn ra tạo thành cái món smoothies để uống. Đó là cái ảnh hưởng đến hiện tại là vậy đó. This is how it will affect the present because he used this strawberry to make smoothies now. You know? Now, the following time expression are often used. Những cái biểu đạt thời gian sau đây thường được sử dụng là ever, never, before, still, so far and up to now. So, ever là đã từng nè. Never là không bao giờ. Ever đã từng cái gì đó. Never không bao giờ. Before trước đây. Still vẫn chưa. So far cho tới hiện nay. Up to now cho tới bây giờ. Ví dụ that's the biggest banana I've ever seen. Đó là cái trái chuối bự nhất tôi đã từng thấy. I've ever seen, tôi đã từng thấy. Đó là trái chuối bự nhất từ trước giờ tôi thấy. Tức là từ trước đến giờ. Từ trước là quá khứ cho đến bây giờ. Tức là từ tất cả bất kỳ thời điểm nào trước cái bây giờ cho đến bây giờ luôn. Đó. Thì ta hoàn thành đơn nó vậy đó. Rồi tiếp tục. I've never been on an airplane before. Trước đây tôi chưa có bao giờ lên trên máy bay nữa. Tức là ở trong quá khứ bất kỳ thời điểm nào trước cái bây giờ. Tức là từ cái quá khứ cho đến tận cái bây giờ đây nè. Thì tôi chưa bao giờ lên trên máy bay nữa. Cảnh báo. Nếu mà chúng ta nêu ra được khi nào cái gì đó diễn ra thì bắt buộc phải dùng là quá khứ đơn nha mọi người. Ví dụ they ate all the cookies last week. Còn last week nè thì phải là ate. Chứ không phải là they have eaten như thế này đâu. Nói chung present perfect simple nó liên kết cái quá khứ và cái hiện tại. Và nó không có nêu ra mốc thời gian. Thường là như vậy.
và những cái trong quá khứ nó xảy ra nó có thể có liên quan đến hiện tại một cách nào đó. Okay, number 2 here. Phúc, please. To talk about a present situation. Number 2, to talk about a present situation which started in the past, usually with For or sin. since. For our sins, we use for with a length of A time. length of time. We use for with a length of time. For example, for 4 hours, for 2 days, for 6 for months, 6 months, etc. And sin, etc. And since with a etc. point in time. And sin with a point in the time. For For example, example, since 1945. Since 1945. 1945. 45. Since Monday. Since 8 o'clock. Since. Âm cuối đâu? Âm cuối. Since 8 o'clock. Since 8 o'clock. Since 8 o'clock. Since 8 o'clock. Since I was a child. Since I was a child, Since. etc. Since I was a child. Since I was a child, etc. Okay, this company has produced beer since 1935. Since this company has produced beer since Produced beer since 1935. Produced beer since 1935. This company has produced beer until now. Okay, good. Now, tiếp đi em. The king has ruled this country for 47 years. The king has ruled this country. Has ruled this country for 47 years. The king has ruled this country for 47 years. The king has ruled this country until now. Okay, very good. Now, bây giờ cách sử dụng thứ hai của hiện tại đơn đó là của cái hiện tại hoàn thành đơn, đó là để nói về một cái tình huống trong hiện tại mà nó đã bắt đầu trong quá khứ, thường với chữ for hoặc chữ since. Cái này ở Việt Nam mình đã dạy rất là kỹ rồi. Đó là cái for và cái since thì dùng for với một cái khoảng thời gian. Ví dụ khoảng thời gian là 4 tiếng đồng hồ nè, trong khoảng 2 ngày nè, trong khoảng 6 tháng nè. Và chữ since dùng với một cái mốc thời gian, a point in time, một cái điểm thời gian, mốc thời gian. Ví dụ từ 1945, từ thứ hai, từ 8 giờ, từ khi tôi còn đứa bé, vân vân. Ví dụ công ty này đã sản xuất ra bia từ năm 1935, tức là cái công ty này đã sản xuất ra bia cho đến bây giờ vẫn còn sản xuất. Nó vẫn còn liên quan đến hiện tại là như vậy đó. Nó vẫn là present situation mà nó bắt đầu từ trong quá khứ. Ví dụ các bạn đã học lớp thầy John được gần 3 tháng chẳng hạn. You have studied with me for 3 months. Đó là cái khoảng thời gian, that's the length of time, 3 months. The king, okay, so here you can see the company has produced beer until now. Bây giờ vẫn còn sản xuất và nó bắt đầu trong quá khứ. It started in the past, you see. And now they still produce beer. Bây giờ vẫn còn sản xuất nữa. Ông vua đã trị vì. So the word ruled is luật lệ. But the verb to rule a country or a nation, trị vì một đất nước. Ông vua đã trị vì đất nước này được 47 năm rồi. Tức là ông vua này đã trị vì đất nước này cho đến hiện nay luôn. Tức là cái thời điểm ông trị vì là 47 năm trước cho đến bây giờ vẫn còn trị vì, vẫn còn ruled. You see?
Đó, cái for với cái since này thì nghĩ các bạn hiểu hết rồi. Okay, now let's go to number 3 now, Miss Mer, please. To talk about something that occurred at an unstated. To talk about something that occurred at an unstated or unknown, Unstated or unknown time unstated in the past. or unknown time in the past, Unstated. Unstated. But it's connected to the present. but is connected to the present. She's cooked for She has cooked, different. no, she has cooked. It's she has cooked, but we pronounce it like she's cooked. She is cooked. She's cooked For different dishes. for different She's dishes. cooked. She's cooked. She's cooked for different dishes. She's cooked for different Nó dishes. cook là âm kéo dài mới đúng nha các bạn. Kéo dài nha. Cooked. She's cooked for different dishes. She's cooked for different dishes. She has freshly cooked meals now. Difference. She has a freshly cooked meals now. Kéo dài, không phải kéo dài. She has freshly cooked meals now. She has freshly cooked meals freshly now. cooked Meals. now. Nè. Meals now. She has freshly cooked meals now. Meals now. I've studied hard for this subject. I've studied hard for this subject. I'm I'm ready for the ready. exam now. I'm ready for the exam now. For the exam now. For the exam now. I'm ready for the exam now. Okay, let's continue here. The following time expression are often used. Yet. The following time expressions are often used. Yes. Yet. Yes. Used. Yes. Yet. Just. Already. And recently. Recently with negative sentences or questions. I've just had my first dose of vaccine. I hasn't paid for the service yet. I hasn't paid for the service yet. Have you forgotten how to look after yourself already? Okay. Nào, bây giờ cách sử dụng thứ ba của từ hiện tại hoàn thành đơn đó là để nói về một cái gì đó mà nó đã diễn ra ở một cái thời điểm, không có state ra, không có nêu ra trước, hoặc là không biết trong quá khứ, nhưng mà nó lại có liên hệ với cái hiện tại. Tức là nó cũng giống cái bên trên này, nó có một cái mối liên hệ nào đó đối với cái hiện tại, nó ảnh hưởng đến hiện tại. Cô ta đã nấu được 4 cái món khác nhau. Tức là bây giờ cô ta có những cái bữa ăn mà được nấu chín, nấu mà rất là tươi mới rồi. Đó là cái mà nó ảnh hưởng đến hiện tại đó. Lúc mà trong quá khứ cô đã nấu 4 cái món khác nhau thì bây giờ cô mới có được cái bữa ăn mà nấu rất là tươi, rất là chín, rất là tươi như thế này. Nó ảnh hưởng đến hiện tại như vậy đó. Tôi đã học rất chăm chỉ cho cái môn học này. Đó là trong quá khứ cho đến bây giờ luôn. Thì nó ảnh hưởng đến hiện tại là bây giờ tôi mới sẵn sàng cho cái cuộc thi bây giờ đây. Đó là cái lý do tại sao nó ảnh hưởng đến hiện tại đó. This is how it affects the present. I'm ready for the exam now because I have studied hard for this subject. Những cái biểu đạt thời gian sau đây thì thường được sử dụng nè. Yet, vẫn chưa cái gì đó. Vẫn chưa cái gì đó. Just, vừa mới. Tôi vừa mới làm cái gì đó. Already là đã rồi, đã làm rồi. Recently là gần đây, dạo gần đây.
Với những cái câu mà phủ định hoặc là những câu hỏi thì mình hay có những cái đó. Ví dụ I've just had my first dose of vaccine. Tôi vừa mới có cái liều vaccine đầu tiên, tức là tôi vừa mới đi chích liều vaccine đầu tiên ấy. Vừa mới thôi. He hasn't paid for the service yet. Anh ta chưa có trả tiền cho cái dịch vụ này nữa. Anh ta chưa có trả tiền cho cái dịch vụ này nữa. She hasn't paid for the service yet. Have you forgotten how to look after yourself already? Anh chị đã quên cách chăm sóc bản thân rồi à. Rồi à. Chưa gì đã rồi hả? Chưa gì đã quên rồi hả? Đó là những cái chỗ mà nó thêm những chữ này. Nào, compare. Cái RE cuối nè, đọc lại nhẹ, âm xoa nhẹ. Compare the use of the present perfect with the past simple. Đó, nó so sánh giữa hiện tại hoàn thành với lại cái quá khứ đơn nha các bạn. Nếu mà nó nói hiện tại hoàn thành không á, thì tức là mình phải hiểu là hiện tại hoàn thành đơn nha. Tại vì cái hiện tại hoàn thành đơn á, nó được sử dụng rất là nhiều hơn là cái dạng tiếp diễn. So if they say the present perfect alone, you know that it's present perfect simple. Simple. Because the present perfect continuous is not normally used that much. Nó không có normally, nó không có thời bình thường, nó không có sự nhiều như vậy. Now, Nghiêm please. Present perfect and past simple. Đọc từng cái đi em. Link the past with the present. Present perfect link the past with the Present, mở rộng miệng ra. present. Perfect. Perfect. Present perfect Links the past with the present. links the past with the present. I've baked bread at some point. Bread. I may bake some bread. I've baked bread. I've baked bread at some point before now, and I may bake more bread. Okay, past simple only talks about the past. Past simple only talks about the past. I baked bread. I've finished Baking bread. I finished baking bread. Ok, bây giờ cái hiện tại hoàn thành thì nó liên kết cái quá khứ với cái hiện tại. Còn cái quá khứ đơn thì nó không liên quan đến hiện tại nữa nha. Dĩ vãng rồi, đã là quá khứ là dĩ vãng rồi. Không liên quan gì đến hiện tại nữa. Cho nên là quá khứ đơn nó chỉ có nói về quá khứ thôi. Ví dụ tôi đã nướng xong bánh mì. Tức là cái việc hoàn thành cái việc nướng bánh mì nó xong rồi, không còn liên quan đến hiện tại nữa nha. Còn cái bên kia là nó liên kết quá khứ với hiện tại, tức là nó còn dính líu đến hiện tại nha. It still has something to do with the present. I've baked bread. Tôi vừa mới nướng bánh ra xong. Tôi vừa mới nướng xong bánh mì. Tức là ở một thời điểm nào đó trước bây giờ. Và bây giờ tôi có thể tôi nướng thêm bánh mì đấy nhé. Nó còn liên quan. Nó còn liên quan dính líu đến hiện tại. Còn cái bên kia là không liên quan gì hết nữa. Ok, tiếp đi Nghiêm. Present perfect does not talk about a specific time in the past. In the past, have you made a coffee at some time before now? States a specific past time or the time is understood. States a specific past time or the time is understood. She met me when we were in college. She met me when we were She met me when we were in college. She met me when you were in college. We are not in college anymore. We are in a different chapter of our lives.
Ok, good. Bây giờ cái hiện tại hoàn thành á, nó không có nói về một cái thời điểm cụ thể nào hết. Nó mơ hồ lắm, không có nói về cụ thể nào hết. Còn cái quá khứ đơn thì nó bắt buộc là nó phải nêu ra cái thời điểm cụ thể nha, trong quá khứ nha. Hoặc là trong cái ngữ cảnh đó người ta hiểu được là đang nói về thời điểm nào rồi. Ví dụ, have you made coffee? Đó, anh chị có pha cà phê chưa? Tức là pha cà phê ở một thời điểm nào đó trước cái bây giờ, không biết được rõ. You don't know when they made coffee, right? Còn bên kia, she met me when we were in college. This is the time. Khi chúng ta còn ở trong trường đại học, đó là cái thời điểm đó. This is the time, specific time, past time, when we were in college. Thì cổ gặp tôi hồi đó. Cổ gặp tôi khi chúng tôi còn trong đại học. Thì bây giờ chúng ta đâu còn trong đại học nữa đâu. Quá khứ dĩ vãng rồi. Chúng tôi đang ở trong một cái chapter, một cái chương cuộc đời khác rồi. Đã một cái chương khác của cuộc đời rồi, của chúng tôi rồi, không còn là sinh viên nữa. Ok, continue please. Tiếp luôn đi Nghiêm. Present Use perfect uses time expressions that show the time period is not finished yet. He's done 3 units this week. He's done 3 units this week. The week isn't finished yet. The week isn't finished yet. Past simple uses time expressions. Uses time expressions that show the time is finished. He did 3 units last week. Last week has already finished. Ok, rất tốt. Bây giờ cái hiện tại đơn á, nó sử dụng những cái biểu đạt thời gian để nó chỉ ra rằng cái thời điểm, thời gian á, nó chưa có hoàn thành đâu. Vẫn chưa xong đâu. Còn cái quá khứ đơn thì đương nhiên là nó phải sử dụng những cái biểu đạt thời gian mà nó chỉ ra rằng là xong rồi, không còn liên quan nữa. Ví dụ, he's done 3 units this week. Anh đã làm được 3 cái bài học, 3 unit luôn rồi. Tuần này. Đã gọi là tuần này thì cái tuần này nó chưa có hoàn thành. Còn câu bên cạnh nè, anh ta đã làm được 3 bài unit tuần rồi. Đã gọi là tuần rồi thì đương nhiên tuần rồi nó đã hoàn thành xong rồi, không còn liên quan đến hiện tại nữa. Đó, các bạn thấy không, nó cách biệt, nó khác biệt vậy đó. You see, this is different, those are the differences. Now, Phúc với, note the position of the following time expression. No, the position of the following time expressions that go with the present perfect. Okay. Number 1, between the auxiliary. Number 1, between the auxiliary and main verb. For example, already, thus, never, ever, always, recently. Nói chữ T đây nè, có chữ T nè, there's a T here. Recently. Okay, I have already done that. I have already done that. An auxiliary Sam verb. has just given me some money. Sam has just given me some money. Has just given me some money. Mary has never been on a date with John. Mary okay, ever is generally. I'm DZ, I'm G này là âm DZ, I'm J. Generally used with questions or negative sentences. Generally used with questions or negative sentences.
Have you ever cheated in Mr. John's entrance exam? Have you ever cheated in Have Mr. you? Jones? Yeah. Have you ever cheated Have you ever cheated in Mr. John's entrance exam? entrance exam? Have you never been never loved before? Have you never been loved before? Or Haven't you ever been loved loved before? before? Ok, nào, bây giờ cái chỗ này nó ghi là chú ý cái vị trí của những cái biểu đạt thời gian sau đây mà nó đi kèm với lại cái present perfect này các bạn. Thứ nhất là nó có thể nằm ở giữa cái trợ động từ. Auxiliary verb là trợ động từ. Auxiliary verb. Trợ động từ tức là những cái mà phụ thêm thôi. Và cái main verb, động từ chính. Ví dụ cái chữ already, đã rồi nè. Just là already, đã rồi. Just là vừa mới, chỉ mới gì đó. Never là không bao giờ. Ever là chưa từng, đã từng gì đó. Always, luôn luôn. Recently, gần đây, dạo gần đây gì đó. Thì nó kẹp giữa cái trợ động từ đây là chữ have nè. Và cái động từ chính đó là chữ do, did, done nè. I have already done that. Tôi đã làm nó rồi. Sam has just given me them some money. Sam vừa mới đưa tôi xong một số tiền. Mary đã chưa bao giờ mà đi hẹn hò với ông John. Mary has never been on a date with John. Cái chữ ever thì nhìn chung được sử dụng với những cái câu hỏi hoặc là những cái câu phủ định. Ví dụ, have you ever, bạn đã có từng bao giờ. Have you ever cheated in Mr. John's entrance exam? Bạn có bao giờ gian lận trong thi đầu vào của ông John chưa? Have you never been loved before? Bạn chưa bao giờ được yêu thương à? Trước giờ bạn chưa bao giờ được yêu thương à? Have you never been loved before? Something like that. Đó, nó luôn kẹp giữa trợ động từ và động từ chính. You see, it's always between the auxiliary verb and the main verb. Okay, now, quay lại mơ nè. Number 2 after the main verb. Number 2 after main verb. For example, every day, every week. Every week, yet Every for week. ages. Yes, for ages. For 3 Ages, weeks. for ages. For ages. For 3 For 3 weeks. weeks. All my life. All my life. Since 2010. Since I work. 2010. Thường là since 2010 đúng không ạ? Người ta đọc là 2010, usually 2010. Since 2010. Since I was a child. Jonathan has been sick for months. Sick. Mở rộng miệng. Open your mouth. Open. Sick. Jonathan has been sick for months. Sick for months. For months. Shirley and Joe haven't been happy since their wedding day 3 years ago. Shirley and Joe haven't been happy since their wedding day 3 years ago. Is there an object clause? If there is an object clause. Clause. The time expression comes at the end. The time expression comes at the end. I have experienced real love since I met you. I have experienced real love since I met you. Real love. Nè, R-E-A-L. Real. I have experienced real love since I met you. I have experienced real love since I met you. Okay. She has taken 81 milligrams of aspirin. She has taken 81 milligrams. She has taken
She has taken 81 milligrams of of aspirin every day since the every day crash. since the crash. Okay, right. Cách sử dụng thứ hai của cái question này là gì ta? Đây là cái chú ý thứ hai nè, về cái vị trí nè. Thì có thể là những cái từ mà biểu đạt thời gian á, nó nằm đằng sau động từ chính. Ví dụ như biểu đạt thời gian là mỗi ngày, every day, mỗi tuần, every week, yet, nó nằm đằng sau động từ chính. For ages, cho hàng thập kỷ, một cách nói phóng đại. So, for ages, hàng thập kỷ, cách nói phóng đại rồi. For 3 weeks, cho 3 tuần. All my life, cả đời tôi. Since 2010, từ 2010. Since I was a child, từ khi tôi còn là một đứa bé, vân vân. Thì tất cả mấy cái đống đó nó sẽ nằm đằng sau động từ chính. Ví dụ, Jonathan has been sick for months. Has is the auxiliary verb, là trợ động từ. Been, was, been là động từ chính. This is the main verb. So for month, nó nằm đằng sau nè. Jonathan has been sick for months. Jonathan đã bị bệnh hàng tháng trời rồi, hàng nhiều tháng trời rồi. Shirley và Joe đã chưa từng hạnh phúc từ cái ngày cưới của họ 3 năm về trước. Something like that. Nếu mà nó có một cái mệnh đề mà object, mệnh đề tân ngữ, object clause, thì sao? Cái biểu đạt thời gian nó luôn nằm ở cuối cùng nha các bạn. Ví dụ trong này, từ khi tôi gặp anh, hoặc từ khi tôi gặp em gì đó. Since I met you, nó sẽ luôn nằm ở cuối cùng. Ví dụ trong đây, tôi đã được trải nghiệm tình yêu thực sự từ khi tôi gặp anh, hoặc là từ khi tôi gặp em chẳng hạn. Something like that. I have experienced real love since I met you. Have là động từ, trợ động từ nè. Auxiliary verb have. Động từ chính là trải qua, experienced. Thì cái object của cái câu này chính là cái real love. Trải qua cái gì? Trải qua tình yêu thực sự. What have you experienced? Real love. So this is the object of the sentence. Đây là cái object, cái vật thể, cái tân ngữ của cái câu này. Thì cái gì biểu đạt thời gian nó luôn nằm khúc cuối. It's the time expression is at the end. Since I met you. Ví dụ tiếp theo nè. Cô ta đã uống 81mg aspirin mỗi ngày từ khi cái the crash, là cái vụ tai nạn, vụ đâm sầm vào, the crash, you know. To crash into something means đâm sầm vào cái gì đó. So it's an accident, một tai nạn. So the crash, cú đâm sầm vào, từ cái tai nạn đâm sầm vào đâu đó, thì cô đã uống 81mg aspirin mỗi ngày từ cái cú đâm sầm đó. So you see, every day since the crash is at the end. Đó, bây giờ thời gian nó nằm phía cuối nè các bạn. Has là auxiliary verb, trợ động từ. Taken là main verb. 81mg of aspirin is the object of the sentence. Đó, cái object đó. Thì cái time nó nằm cuối. Rồi nào, let's go to present perfect continuous. Về bây giờ đụng đến hiện tại hoàn thành tiếp diễn nè các bạn. Ủa, bạn Phúc bị văng rồi. Mr. Nghiêm, please. Present perfect continuous. Present perfect continuous Positive sentence. has been plus verb plus with ing. I've been sitting here all day long. I've been sitting here all day long. I've been sitting here all day long. Không có ôn. Kéo dài. I've been sitting here all day long. Negative sentence. Negative sentence. Have has not been. Have has not been verb ing. I haven't been doing anything interesting today. I haven't been doing anything
interesting today? Question. Have or has Question. been plus verb Have plus has ing. been verb ing. Have you Have you been been smoking smoking? a lot Smoking. lately? Have you been Have smoking? have Âu nha, tại vì S M O K smoke. Have you been Have you been smoking smoking a lot a lot of lately? lately? Try again. Try again. Have you been smoking a lot lately? Now, you will see the following pattern a lot. You will see the following pattern a lot in later units when we When we talk talk about about perfect perfect forms of the forms tenses. of the tenses: past, present, future, Past, present, future perfect tenses. past, present, future perfect tenses. So it's good to keep in mind that all Or the the perfect perfect simple forms forms says how many times something is done and done. Do, done, did, done. done, Done. and Nha, á. Do, did, done. yeah, done Says how many times something is done and focus on the result. focuses on the result of an Focuses activity. on the result of an activity. Is it finished or not? Or the perfect continuous Or the or perfect continuous forms or the perfect continuous forms emphasizes how how long long an activity is an done. activity is done for and focuses on the activity itself. What is that action? What is that action? And it doesn't show whether the activity is completed or not. The activity. The The activity is completed or not. is completed or not. If you remember the simple logic, If you remember this simple logic, simple logic, it it will will make make your study of the tenses much easier. it will make your study of the tenses much easier. Okay, good. Well, that we still have a little bit to go, so don't worry. Nào, bây giờ cái hiện tại hoàn thành tiếp diễn thì làm sao? Trước khi mình học cái hiện tại hoàn thành tiếp diễn đi, thì các bạn sẽ thấy được cái pattern, phương cách hoặc là cái kiểu. Các bạn sẽ thấy một cái kiểu như thế này rất nhiều ở những cái bài học sau này. Khi chúng ta nói về những cái dạng mà perfect, mấy cái dạng hoàn thành á, của những thì ví dụ như là quá khứ hoàn thành nè, hiện tại hoàn thành nè, tương lai hoàn thành nè. Cho nên tốt hơn hết là keep in mind, giữ trong đầu, tức là sao? Ghi nhớ. To keep in mind means to remember. Giữ trong đầu tức là ghi nhớ một cái điều rằng tất cả các dạng mà gọi là hoàn thành đơn thì làm sao? Nó sẽ nói về bao nhiêu lần một cái gì đó được thực hiện. Bao nhiêu lần hoàn thành đơn, bao nhiêu lần. Và thứ nhì đó là nó tập trung vào cái kết quả của hành động. Đó là liệu nó có hoàn thành rồi hay chưa, có hoàn thành rồi hay chưa. Bao nhiêu lần và có hoàn thành rồi hay chưa. Đó là những dạng đơn, hoàn thành đơn đó. Nào, tất cả các dạng hoàn thành tiếp diễn thì sao? Nó tập trung vào bao nhiêu lâu một hoạt động được thực hiện. Và nó tập trung vào bản chất cái hành động đó là hoạt động gì. Bao nhiêu lâu và bản chất hành động gì. Và nó không có show ra, nó không có chỉ ra liệu mà hành động đó có hoàn thành rồi hay chưa đâu, nó không quan tâm.
Đó, nếu các bạn nhớ được cái logic đơn thuần này thì nó sẽ giúp cho cái chuyện học mấy cái thì á, nó dễ dàng hơn nhiều lắm. Chỉ cần nhớ cái luật này thôi là các bạn sẽ nhớ được rõ mấy cái khác. Now, Miss Mer, please, if we want to say how long a situation, If you want to say how long a situation or an activity have been going on, situation or an activity, an activity an has been activity, a situation or activity has been going on, often with for or since. We can use either the present perfect simple or the present perfect continuous. He's been talking a lot He's been talking a since lot since we arrived 3 hours ago. we arrived 3 hours ago. He's Okay. talked a lot since we arrived. He's talked a lot since we arrived 3 hours ago. He's talked a lot since we arrived 3 hours ago. She's been working here for 3 years. She's worked here for 3 years. For 3 years. Nào, bây giờ đến đây thôi. Ok. Nếu mà chúng ta muốn nói về cái vụ mà bao nhiêu lâu á, một tình huống hoặc một hoạt động đã diễn ra thường với chữ for hoặc since á, thì chúng ta có thể sử dụng là bây giờ muốn hiện tại hoàn thành đơn hay là tiếp diễn đều được nha. Cái này là một cái điểm mà hơi đặc biệt của cái hiện tại. This is something that is quite special for present perfect, simple and continuous. He's been talking a lot since we arrived 3 hours ago. Anh ta đã và đang nói rất nhiều từ khi chúng tôi tới 3 tiếng đồng hồ trước. Tức là bây giờ vẫn còn đang nói nè. Bây giờ vẫn còn đang nói và trong quá khứ cũng còn đang nói. Đó là bao lâu đó. This is how long. Nó sẽ bằng với lại he has talked a lot since we arrived 3 hours ago. Cái vụ mà bao lâu á, thì mình có thể hoàn toàn sử dụng hai dạng này được luôn, no problem. He's been working here for 3 years. Cô ta đã và đang làm việc ở đây được 3 năm rồi. Nó sẽ bằng là she's worked here for 3 years, bằng nhau. Mặc dù nó bằng nhau như vậy, nhưng mà nó sẽ chia ra rõ ràng là cái perfect simple và perfect continuous nó khác nhau thế nào. So this is the difference between perfect simple and perfect continuous forms, okay? But this one is special for the present tenses, okay? Cái này là cái đặc biệt cho cái present tenses thôi nha. Okay, now, nhưng mà thực sự mà nói tại sao phải xài continuous trong khi dùng cái simple đơn giản hơn không? Why do you have to use the continuous form when you can use the simple form? All right, Miss Ma, please compare the different uses of present perfect simple and present perfect continuous. Compare the different uses, the present perfect simple and the present perfect continuous. Present perfect simple or present perfect. Number one says how many times something is done until the present. She has watched that movie 5 times already. I've passed 2 exams in 3 days. Number two focuses on the result. Focuses. Đó, mấy bạn hay bị vấn đề đó là không có mở rộng miệng ra khi nói. Cho nên nó không có rõ âm là như vậy. You don't open your mouth like this when you speak. That's why the sound is not so clear. Cái âm thanh nó không có clear, nó không có rõ ràng được. Focuses on the result or completion of the activity. Until the present. Focuses on the result. Focuses on the result. Completion of the activity until the present. We were passed a new law concerning engineered drink
use. Concerning energy drink use. Energy drink use. Ok, The cái use này là danh process. từ nha. Cái use là danh từ và nó đọc là use, âm S, âm X, s. Còn cái động từ là use là âm Z nha các bạn. If this is a noun, so it's use with an X sound. Use. If it was a verb, it would be the Z sound. Use. Okay, we have passed a new law concerning energy drink use. We passed a new law concerning energy drink use. The process. Energy. Energy. Energy drink Energy. use. Energy. Energy. Âm xoa thứ Energy. hai á. Energy drink use. Drink use. Okay, the process of passing a new law is finished. The process of passing a new law is finished. But we don't know. Âm đào. Finished. Finished. But we But don't we know. don't know when it will begin. But we don't know when it will begin. I haven't dyed my hair. haven't dyed my hair yet. I haven't dyed my hair yet. The process. Yet. Yes. Yet. Yet. I haven't dyed my hair yet. The process of hair dyeing or hair coloring is not done. The process of hair dyeing or hair coloring is not done. Nào, bây giờ cái so sánh sự sử dụng khác nhau là giữa hai cái dạng hiện tại hoàn thành đơn và tiếp diễn nè. Hiện tại hoàn thành đơn như là cái luật hồi nãy nó nói thì nó tập trung vào bao nhiêu lần một cái gì đó được thực hiện cho đến hiện tại, và nó tập trung vào cái kết quả của hành động đó là làm rồi hay chưa cho đến cái hiện tại. Thứ nhất, she has watched that movie 5 times already. Cổ đã coi cái bộ phim đó 5 lần rồi. Tức là 5 lần. How many times? 5 times. Tôi đã đậu 2 kỳ thi trong 3 ngày. Tức là tôi đã làm được đến 2 lần. So I have passed 2 times. Tôi đã pass được 2 lần. Tức là 2 kỳ thi là 2 lần pass trong 3 ngày. Còn tập trung vào kết quả hành động là làm rồi hay chưa cho đến hiện tại nè. Chúng tôi đã pass. Chúng tôi đã cho qua. Chúng tôi đã thông qua. To pass a law means thông qua một điều luật. Ai có cái thẩm quyền để thông qua điều luật các bạn? Who has the authority to pass a new law? Chính là Quốc hội. It's the Congress. It's the Congress. Quốc hội. Okay. We have passed a new law concerning energy drink use. Chúng tôi đã thông qua một điều luật mới lo lắng về, tức là liên quan đến cái sự sử dụng của thức uống năng lượng, tức là nước tăng lực á. Tức là cái quá trình mà thông qua cái điều luật mới này nó hoàn thành rồi nhưng mà chúng ta không biết được khi nào nó sẽ bắt đầu thôi. Tức là nó tập trung vào chuyện này là tập trung vào chuyện gì? Xong rồi. Pass xong rồi. Đã pass a new law rồi. Ok. Complete rồi, xong rồi. I haven't dyed my hair yet. Tôi vẫn chưa có dye my hair. Tôi vẫn chưa có nhuộm tóc nữa. Tức là tôi chưa nhuộm tóc xong. Tôi chưa nhuộm tóc. Thì cái quá trình mà hair dyeing, quá trình nhuộm tóc hoặc là hair coloring là nhuộm tóc á, cái quá trình đó nó chưa có xong. Chưa hoàn thành. Ok. Nghiêm please. Present perfect continuous. Present perfect continuous emphasizes how long something has been done until the present. He's Something is been done practicing. until the present. He's been practicing Kindle for 2 hours. Of course, as we said before, He has been practicing Kendo. He has been practicing Kendo for 2 hours. He's been practicing Kendo for 2 hours. Of course, As we said before,
As we said before, this you can be done using the present perfect simple. So you can say simple. Yeah, simple. So we you can can say say he has he's practiced practiced. Kendo. He practiced Kendo for 2 hours today. Now, number 2 focuses on the activity itself. Focuses on the activity itself, the nature of the action, Or the action, but it doesn't show whether but it doesn't show whether the activity is completed or not. I've been doing my homework. Focuses on the verb do or the action of doing the homework. We don't know if the homework is finished or not. What have you been doing today? What have you been doing today? Nào, bây giờ cái hiện tại hoàn thành tiếp diễn thì sao? Nó sẽ nhấn mạnh bao nhiêu lâu, bao nhiêu lâu, bao nhiêu lâu cái gì đó đã được thực hiện cho đến cái hiện tại. Và nó tập trung vào cái bản chất cái hành động gì. Nhưng mà nó không quan tâm liệu hành động đó hoàn thành rồi hay chưa. Không quan tâm. He's been practicing Kendo for 2 hours. Anh ta đã và đang luyện tập kiếm đạo Kendo. Kiếm đạo của Nhật á, Kendo. Được, anh ta đã và đang thực hành cái môn kiếm đạo được 2 tiếng đồng hồ rồi. Tức là bao lâu á, 2 tiếng đồng hồ. Đương nhiên là như hồi nãy mình đã nói cái khúc bên dưới này nè. Chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng cái perfect simple, present perfect simple để làm điều này. Cho nên chúng ta hoàn toàn có thể nói là he has practiced the Kendo for 2 hours today. Cũng được. Rồi bây giờ nói về cái vụ mà tập trung vào bản chất hành động nè. I have been doing my homework. Tôi đã và đang làm bài tập. Tôi đã và đang làm bài tập. Tức là tập trung vào cái chuyện tôi làm. Tập trung vào cái động từ làm, do. Hoặc là cái hành động mà làm bài tập. Nhưng mà chúng ta không biết được nếu mà hành động nó có hoàn thành rồi hay chưa đâu. Không quan tâm. Cái present perfect continuous không quan tâm cái chuyện làm rồi hay chưa đâu. I've been doing my homework. Tôi đã và đang làm bài tập. Tập trung vào chuyện tôi làm thôi. What have you been doing today? Anh chị đã và đang làm điều gì hôm nay? Tức là tôi muốn quan tâm về cái chuyện là đang làm gì, đã và đang làm cái gì á, bản chất hành động gì á. Rồi các bạn bây giờ còn khúc này nữa là Nghiêm. Yeah. I've been practicing the piano. I've been practicing the piano and trying to finish my essay. Focuses on the actions of practicing the piano and trying to finish the essay. We don't know if these activities are finished or not. Rồi bây giờ I've been practicing the piano. I've been practicing the piano and trying to finish my essay. Tôi đã và đang luyện tập piano và ráng làm sao hoàn thành cái bài luận của tôi. Tức là tập trung vào chuyện gì? Hành động là luyện piano và hành động ráng hoàn thành. Nó tập trung vào cái hành động là luyện piano nè và cái hành động mà ráng hoàn thành bài luận nè. Nhưng mà chúng ta không biết được nếu hành động đó nó hoàn thành rồi hay chưa, không quan tâm. You know? Rồi, look at this picture. What have you done, Kitty? Mèo con ơi, mèo ơi, con đã làm gì? What have you done, Kitty? Thì con mèo nó mới trả lời lại là I've eaten my meals and I've damaged the sofa. Con đã ăn mấy bữa ăn của con và con đã gây thiệt hại cho cái ghế sofa này. Something like that. Just a joke. Okay. So, what have you done, little kitty? Sử dụng thì hiện tại hoàn thành đơn này. So I use present simple, present perfect simple here. So the cat owner is interested in the result of the actions that the cat has done, which is the empty bowl and the damaged sofa. Nếu mà người chủ hỏi câu con đã làm gì rồi? What have you done, little kitty? Thì cái người chủ con mèo này hứng thú về cái kết quả của hành động là gì mà con mèo đã làm. Đó là tại sao cái chén của nó trống rỗng. Cái chén không còn gì hết.
sạch bách luôn chén, và cái sofa bị hư hại. Còn nếu mà bây giờ what have you been doing, con đã và đang làm gì vậy? I've been scratching and jumping on the sofa. Con đã và đang scratch. Con đã và đang cào và nhảy lên cái sofa. So the cat owner is interested in the activity that made the cat look so guilty now, scratching and jumping. Nếu mà dùng cái tiếp diễn như vậy, hiện tại người ta tiếp diễn như vậy, thì cái người chủ con mèo này hứng thú về cái hoạt động mà nó làm cho cái con mèo này nhìn có vẻ guilty, nhìn có tội, nhìn giống là ngây thơ vô số tội. Guilty, có tội, ngây thơ vô số tội như vậy. Hành động gì? Đó chính là hành động nhảy nhót lên jumping và hành động scratching, hành động cào thảm, cào gì đó. Alright, Miss Mer, please. Warning. Warning, state verbs. See Unit State 1. verbs. State verbs in Unit 1. State verbs. See Unit 1. Do not generally have a continuous form. I've loved you for 10 years. I've loved you for 10 years. I've loved you for 10 years. Not I've been loving you for 10 years. He has tasted victory has tasted victory and defeat. He has tasted victory and defeat. Victory and defeat. Not he has been tasting victory and defeat. However, depending on the context. Sometimes you can also see the continuous form of state verbs. He has been tasting 100 different types. 100 different types of sauce for hours and hours. 100 different types of sauce for hours. Types. Yes, been test. Types of sauce. Tasting với lộn. Taste testing là ăn thử cái vị, nếm thử vị. Taste testing. 100 different types of sauce for hours and hours. For hours and hours. Rồi bây giờ cảnh báo nè. Trong cái bài số 1 á, mình có nói về vụ state verb, những động từ mà chỉ trạng thái á, nó không có thường có cái dạng mà tiếp diễn. Nhưng mà đương nhiên không thường có, nhưng mà vẫn có nha, đôi khi vẫn có nha. I've loved you for 10 years. Em đã yêu anh được 10 năm rồi, hoặc là anh đã yêu em được 10 năm rồi. Chứ không có I have been loving you, không có anh đã và đang yêu em được 10 năm, không có chuyện đó. Yêu là yêu thôi, không có đã và đang yêu. He has tasted victory and defeat. Ông ta hoặc anh ta đã nếm trải qua thắng cuộc và thua cuộc. Đã nếm trải qua thắng và thua. Chứ không có kiểu mà ông ta đã và đang nếm thắng và thua. Trong trường hợp đó thì nó không có vụ tiếp diễn được. So in that case, you cannot use continuous form. Tuy nhiên tùy vào cái context, tùy vào cái ngữ cảnh context, đôi khi các bạn cũng có thể sử dụng cái dạng continuous của cái state verb nha. Ví dụ taste testing là một cái động từ ở thời verb in, là verb ing. This taste testing is a verb ing here. He has been test tasting. Anh ta đã và đang thử vị hàng trăm cái loại sốt khác nhau, hàng giờ đồng hồ rồi. Thì trường hợp đó vẫn có thể được tiếp diễn mà. Now extra grammar. Miss Mer, please. Extra grammar, điểm ngữ pháp thêm nè. Extra grammar. We use the present perfect simple tense with the following structures. It
this, that is the first, the second, the best, the only, The best. The- The best. the Best. best, The best. ST. The best. the best, the only, The only. worst, The only. Cẩn thận. The best nhưng mà the only. Tại vì o mà. only. O là nguyên âm. The only. The the worst. only, the worst. Is this the first time you've been here? It's the first That's the time you 10th The been 10th cigarette. cigarettes you have smoked Cigarette. today. It was you smoke. you were smoked today. Is the worst case I ever seen. Okay, I've ever seen. I've ever seen. I've ever seen. Nào, bây giờ điểm ngữ pháp thủ thêm nè, chúng ta sử dụng cái gọi là hiện tại hoàn thành, nếu mà hiện tại hoàn thành đơn á, với những cấu trúc sau đây. It is the first time, this is the first time, the second time, that is the best time, that is the only time, that's the worst time, cái gì đó. Ví dụ, is this the first time you have been here? Cái này có phải là lần đầu tiên ông bà đã ở đây không? That's the 10th cigarette you have smoked today. Đó là cái điếu thuốc thứ 10 luôn rồi đó mà ông bà đã hút ngày hôm nay rồi đó. Nó nói về số lần nha các bạn. Thì đương nhiên là mấy cái này nó phải dùng là cái dạng hiện tại hoàn thành đơn rồi. It talk about the number of times, right? So you have to use present perfect simple. It's the worst case I've ever seen. Đây là cái trường hợp tệ nhất mà tôi đã từng thấy. It's the worst case I've ever seen. Thì trong các lần tôi từng thấy thì đây là lần tệ nhất. Nói về số lần. So it talk about how many times. Okay, how many times I have seen. Okay, this is the first time. Yeah. Chẳng hạn vậy. Okay. Oh well, we have a lot of exercises, but we are out of time now. Hết giờ rồi. Thôi, với cái này về nhà các bạn làm nha. Về nhà làm rồi See- chia ra buổi sau. No, Buổi sáng no, mà. I think it's better to do at home. Thầy nghĩ cái grammar này tốt hơn hết á, là nên làm ở nhà đi. Tại vì nó sẽ tốn rất là nhiều thời gian mà để các bạn làm. Cho nên để ngẫm nghĩ nữa cơ thì các bạn cần phải làm ở nhà, xong rồi coi video thầy hiểu Video sửa là- nha, nó sẽ ổn Dạ. hơn nha. And I think this is better if you go back home and do C, part C, D and E, because it takes a lot of time to Yes. think. So it's better if you do at home and wait for my video, okay? Chờ video của thầy nha. Nó có lý do tại sao thầy bắt làm vậy đó. There's a reason why I asked you to do this and that, you know. Okay. Now, that's all for today. Bye class. Thứ Dạ, 6 bye. mình học vocab nha. I'll see you on Friday. Bye bye. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.